Mến chào các anh chị. Và như những cái video trước là tôi có giới thiệu những cái không gian xanh và cuộc sống xanh, thì bạn có phải là người yêu không gian xanh, thân thiện với môi trường và những cái sản phẩm làm ra hoàn toàn không nung nhiệt, thì hôm nay tôi sẽ giới thiệu các mẫu gạch bông mà có những cái thiết kế đặc biệt, và cũng là bạn ấy cũng mang cái sứ mệnh là lấy gió và lấy sáng hoàn toàn tự nhiên. Và đồng thời bạn ấy là lại có những cái hình dáng đặc biệt, không phải như những kích thước là gạch vuông 190 hoặc là 290, mà bạn ấy là những cái mẫu gạch như là Alaska, có cái thiết kế 3D, và mẫu tam giác, hoặc là những cái mẫu pyramid, hoặc là những cái mẫu hình chữ nhật, hình rất là nhiều đa dạng khác nhau. Thì đây là một cái những cái thiết kế mà cho các anh chị sự phá cách trong cái không gian sống, và bỏ đi những cái lối mòn về những cái sản phẩm gạch bông hình vuông. Và với cái mọi thiết kế này, các anh chị có thể là có những cái sự đa chiều, có thể mình xoay trục những cái viên gạch từ bên phải qua bên trái, thì cũng tạo thêm những cái sản phẩm cũng khá là bắt mắt. Và đồng thời là đây là một cái sản phẩm mà hoàn toàn là chúng tôi đã thực hiện bán tại những cái đất nước như là Hàn Quốc, và khá là nhiều người thích thú bởi cái sự phong cách hiện đại và trẻ trung. Và giới trẻ hiện nay, và đặc biệt những bạn kiến trúc sư gần đây, cũng đã chọn những cái mẫu này đưa vào công trình khá là nhiều. Và ứng dụng của những cái mẫu gạch này, các anh chị có thể là làm tường rào, hoặc là làm vách ngăn, hoặc là những cái nơi mà toilet á, mà các anh chị xây bưng bít, thì tôi khuyên mình nên làm một cái không gian mở và lấy gió tự nhiên vào để cho nó khử mùi trong cái restroom, cũng rất là tuyệt vời. Và rất là nhiều ứng dụng trong cái thiết kế nữa, thì các anh chị có thể để lại lời nhắn để chúng tôi tư vấn cho các anh chị. Và có những cái điều mà các anh chị nên sử dụng những cái sản phẩm thân thiện với môi trường, bởi vì là sản phẩm của chúng tôi hoàn toàn không thải CO2 và không nung nhiệt, cho nên sẽ không có gây hiệu ứng nhà kính. Cho nên là các anh chị yên tâm về cái chuyện thân thiện với môi trường, và chúng ta là bảo vệ cho cái môi trường sống xung quanh của chúng ta, cho con cháu của chúng ta. Đồng thời là khi một ngôi nhà mà nó có sự thông thoáng, là luôn tạo được sinh khí giữa các thành viên, yêu thương nhau, vui vẻ lẫn nhau, thì cũng khá là tốt. Hoặc là nhân viên văn phòng khi mà đến những cái không gian mà làm việc, nó có sự thông thoáng và sự giao thoa, cũng tạo sự gắn kết giữa các thành viên ở trong công ty với nhau, để các anh chị có thể là làm việc hiệu quả hơn. Thì và không gian sống của chúng ta là các anh chị cũng có thể là đầu tư thêm một vài cây xanh nhỏ treo lên, cũng là tạo sinh khí cũng khá là tốt. Và chúng tôi Viettiles, tập thể Viettiles luôn sáng tạo, luôn đồng hành với các anh chị là kiến trúc sư, là những người yêu cái đẹp và những người yêu môi trường sống, và những cái sản phẩm mà thân thiện với môi trường. Chúng tôi chỉ đi theo cái dòng sản phẩm là không nung nhiệt, trong đó là có 2 dòng sản phẩm chính, đó là sản phẩm gạch bông và gạch bông gió. Thì và đồng thời là những cái mẫu gạch bông, chúng tôi cũng có những cái mẫu gạch bông đá mài terrazzo, hoặc là mẫu gạch bông cẩn đồng, hoặc là mẫu gạch bông 3D, thì có rất là nhiều mẫu khác nhau như những video trước tôi lại đã giới thiệu. Nếu như các anh chị có quan tâm đến sản phẩm mà tôi đã nói trên đây, thì các anh chị có thể liên hệ đến comment để lại ở bên dưới, thì chúng tôi cũng sẽ chia sẻ chi tiết cụ thể với những cái mẫu mà gạch bông hiện tại và trên thế giới đang dùng đến, bởi cái sự sức hút của cái sản phẩm. Có nhiều điều mà làm cho sự tò mò của giới kiến trúc sư và khách hàng của chúng tôi yêu cái đẹp, đó là sự sáng tạo, cực kỳ sáng tạo. Và cái thứ hai nữa là sản phẩm bảo vệ môi trường, và cho một cái công trình không đụng hàng, một cái style khác biệt, đó là sản phẩm của chúng tôi đang đi. Nên là các anh chị có thể dùng vào
rất là nhiều mục đích khác nhau, từ villa, resort hoặc là những cái công trình nhà dân rất là nhiều. Thì mỗi một công trình như vậy tạo những cái hiệu ứng, và những công trình đó sẽ tạo một cái dấu ấn riêng để những khách hàng đến thì sẽ thích thú, và ngôi nhà chúng ta cũng sẽ tạo hơi ấm cho các thành viên trong gia đình. Cảm ơn các anh chị đã lắng nghe và mến chúc các anh chị có nhiều sức khỏe. Xin chào và hẹn gặp lại các anh chị.